European businesses upbeat about Vietnamese market. Proposal to lift the retirement age in Vietnam. Hello and welcome to this edition of BizLine brought to you by VTV International. You're with me, Lina Pham, and as usual, we'll begin our program by reviewing the economic highlights over the past week. A survey carried out by the European Chamber of Commerce in Vietnam, or Eurocham, showed that Vietnam's business climate index in the third quarter of 2016 went up 10 points from the previous quarter to 84 points. More than 71% of participating European firms described their current operation as excellent or good. When asked about the changes that will impact most strongly on attracting foreign investment in the field of clean and renewable energy, nearly a third of the total number of firms surveyed responded with either creating favorable conditions for investors in the field of clean and renewable energy, followed by tax incentives and liberalization of the electricity sector. The National Assembly Standing Committee discussed the socio-economic situation on Monday in Hanoi. At the discussion, attendees agreed with the target growth from 6.3 to 6.5% this year, but also said that to achieve this goal, the government should be more active in the management as well as deployment solutions proposed in the last 2 months of the year. The reasons for low GDP growth rate were attributed to the drought in the central region and central highlands, salinity intrusion in the Mekong Delta, pollution caused by the Formosa toxic waste incident affecting central provinces, and the decline of the mining industry. According to the Ministry of Planning and Investment, 7.4% growth the fourth quarter would be needed to achieve average growth of 6.3% this year. Therefore, to achieve the growth targets, the government needs to promote solutions to improve the business investment environment and focus on solving difficulties facing businesses. The government will submit a tax reduction plan to the National Assembly this month, which aims to meet the target of increasing the number of efficient enterprises in the country to 1 million by 2020. The tax reduction plan was part of a government draft resolution on clearing obstacles to boost the development of enterprises, which will be discussed during the National Assembly's second session that starts on October the 20th. Under the draft plan, the Finance Ministry proposes to cut corporate income tax for small and medium-sized enterprises, as well as startups from the current 20% to 17% between 2017 and 2020. If the tax cut policy is approved, it will ensure that there are thousands of newly established enterprises every year. The contribution of these new firms to the state budget will help offset the revenue drop and over time will increase the state budget revenue. So far, to meet the target of increasing the number of efficient enterprises in the country to 1 million, the government has issued a resolution on supporting and developing firms till 2020 and asked the Ministry of Planning and Investment to create a law that supports the growth of small and medium-sized enterprises. Ho Chi Minh City has seen the highest credit growth rate in 4 years in the first 9 months of this year, according to the State Bank of Vietnam Ho Chi Minh City branch. Specifically, total outstanding loans at banks in Ho Chi Minh City expanded 13.26% between January and September to nearly $62.7 billion, marking the fastest pace for the same period since 2012. Similarly, saving grew at a 4-year high at 11.37% in the given period, totaling $78 billion at the end of September. Reductions in loan interest rates and improvements in economic performance by businesses have been attributed to rapid credit growth in the city. Bad debts see positive signs as credit institutions with high bad debts
have recovered. Despite being an agricultural country, Vietnam is spending a huge amount of money on importing fruits and vegetables to meet local demand. Statistics from the General Department of Customs showed that for the first 9 months, Vietnam imported $650 million worth of fruits and vegetables, a 42% increase compared to the same period last year. It is predicted that $1 billion would be spent on fruits by the end of the year. Thai fruits and vegetables are becoming Vietnamese favorites, as $289 million had been spent on products from this country alone. Thailand was followed by China and Cambodia at $150 million. We have just reviewed some of the economic highlights over the past week. Up next, we'll talk about the proposal to lift the retirement age in our crosstalk. The Ministry of Labor, Invalids and Social Affairs is proposing to lift the retirement age in the amended Labor Code. This has attracted attention from the public, especially workers. And there are currently two contrasting opinions towards the proposal. To gain a better understanding of this issue, our reporter Hai Nam sat down with Deputy Director of Social Insurance Department under the Ministry of Labor, Invalids and Social Affairs, Nguyễn Duy Cường. But first, let's take a look at the following clip to get some ideas about the plans proposed. The draft of the amended Labor Code includes a plan to raise the retirement age. The age of retirement for males will be increased from 60 to 62 years old, while for women, it will be raised from 55 to 60 years old. Mình còn sức, còn cống hiến thì mình cũng rất là vui vẻ thôi. Cần thiết phải tăng vì nó không thì lãng phí. Ví dụ từng lớp lao động mà có tay nghề cao, có kỹ thuật cao, có đầu óc, có hiểu biết. Đến 55 tuổi thì là cái độ tuổi là cũng vừa phải, cũng như là cũng đủ cái độ mà chúng tôi đã cống hiến rất nhiều năm tham gia lao động rồi đấy, thì thực sự tuổi đấy tôi muốn là thực sự được nghỉ ngơi. Thế nhưng mà nó cũng tùy thuộc vào cái công việc của mỗi người. Ví dụ như cái công việc của mình thì mình nghĩ là mình có thể mình cống hiến được, không vấn đề gì cả. Không hiểu là những cái ngành khác như thế nào, ví như những cái ngành mà người ta làm ví dụ là động chân tay hoặc như các bác làm giáo viên chẳng hạn, thì bác nghĩ rằng 55 với nữ là đúng, bởi vì là khi mà cái tuổi quá đấy rồi mình lên lớp mình không còn vững vàng được nữa. Tùy cơ quan làm chủ thì cơ quan phải xét xem thì anh là nên ở lại hay là tôi nên ở lại, anh kia nên về, thì cái đó là phải xét cụ thể, chứ đừng làm đồng loạt. Độ tuổi nghỉ hưu phụ nữ kéo dài ra như này đấy thì tôi nghĩ sẽ ảnh hưởng đến cơ hội của các bạn trẻ. Mình không thể soi với các nước khác, bởi vì có thể là tuổi nghỉ hưu của mình không thể kéo dài như các nước khác, bởi vì mình già đấy nhưng mà cái sức khỏe của mình không đảm bảo được như ở nước khác đâu. The Ministry of Labor, Invalids and Social Affairs first proposed raising the retirement age back in 2006. It was proposed again when discussing the Labor Code in 2012, and once more when the law on social insurance was discussed in 2014, but at the time it was not approved. Xin chào ông và cảm ơn ông đã tham gia vào cuộc phỏng vấn này của Đài Truyền hình Việt Nam. Thưa ông, xin ông cho biết những nguyên nhân dẫn đến đề xuất tăng tuổi nghỉ hưu của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội ạ? Có rất là nhiều nguyên nhân mà dẫn đến việc là cần thiết phải xem xét điều chỉnh cái tăng tuổi nghỉ hưu. Tuổi nghỉ hưu mà quy định là 55 đối với nữ, 60 đối với nam. Ở Việt Nam mình thì được quy định từ rất là lâu rồi, từ những cái năm đầu của những năm 60. Cho đến nay thì cùng với sự phát triển của đất nước thì các cái yếu tố, các cái điều kiện về kinh tế xã hội, các cái yếu tố về nhân khẩu học nó cũng đã thay đổi nhiều. Trong khi đó thì tuổi nghỉ hưu của chúng ta thì chưa thay đổi. Tuổi thọ bình quân của Việt Nam thì cũng tăng cao. Các cái điều kiện về lao động, môi trường làm việc của người lao động thì cũng được cải thiện. Các cái dịch vụ chăm sóc y tế, sức khỏe của người lao động thì ngày càng được đảm bảo. Chính vì vậy mà chúng ta cũng cần thiết phải xem xét đến vấn đề là tăng cái tuổi nghỉ hưu. Bên cạnh những cái nguyên nhân nêu trên thì còn các cái vấn đề như là các cái vấn đề về bình đẳng giới, vấn đề về già hóa dân số, các cái vấn đề về cân đối quỹ bảo hiểm xã hội, thì đó cũng là những cái nguyên nhân
mà cần thiết chúng ta phải xem xét đến cái vấn đề tăng tuổi nghỉ hưu ở giai đoạn hiện nay. Xin ông cho biết tuổi thọ trung bình của người dân Việt Nam hiện nay và cái sự thay đổi tuổi thọ trung bình qua các thời kỳ ạ. Đúng là cái tuổi thọ bình quân của Việt Nam trong cái thời gian qua thì tăng khá là nhanh. Nếu như lấy cái mốc mà năm 1961 khi mà chúng ta bắt đầu thực hiện cái chính sách bảo hiểm xã hội, mà thời điểm đó chúng ta quy định cái tuổi nghỉ hưu là 55 và 60 đó, thì tại cái thời điểm đó thì cái tuổi thọ bình quân của dân số Việt Nam của chúng ta mới chỉ có 40 tuổi. Và cho đến nay thì cái tuổi thọ bình quân của chúng ta đã là 73 tuổi rồi, tức là đã tăng đến 33 tuổi so với cái thời điểm năm 1961. Trong khi thì tuổi nghỉ hưu của chúng ta thì cũng chưa có cái sự thay đổi từ cái năm 61 cho đến bây giờ. Vậy thì lộ trình thực hiện tăng tuổi nghỉ hưu trong đề xuất này sẽ là như thế nào? Việc tăng tuổi nghỉ hưu ấy, xét trong cái ngắn hạn thì ít nhiều nó cũng có tác động đến cái vấn đề về thị trường lao động, có tác động đến vấn đề sức khỏe, tâm sinh lý của người lao động. Chính vì vậy mà cái việc tăng tuổi nghỉ hưu thì bắt buộc cần thiết phải thực hiện theo cái lộ trình, và cũng có cần thiết phải xem xét đến cái tính chất đặc thù của các cái nhóm đối tượng. Chúng ta không thực hiện tăng nghe một lúc từ 55 lên 60 hoặc là từ 60 lên 62, mà chúng ta phải thực hiện theo lộ trình. Lộ trình là chúng ta sẽ tăng từ từ, tức là mỗi một năm chúng ta chỉ tăng từ 3 hoặc là 4 tháng tuổi. Ví dụ thay vì tôi nghỉ hưu là tháng 1 của năm 2017 chẳng hạn, thì nếu mà tăng tuổi nghỉ hưu thì tôi sẽ nghỉ hưu, không nghỉ hưu tháng 1 mà tôi sẽ nghỉ hưu ở tháng 4 chẳng hạn. Tức là tôi cũng chỉ kéo dài, nhưng mà nó cũng chỉ là kéo dài thêm mấy tháng thôi. Cái việc điều chỉnh tăng tuổi nghỉ hưu sẽ là thu hẹp cái khoảng cách tuổi nghỉ hưu giữa nam và nữ, cụ thể là với nam thì sẽ là từ 60 lên 62 và với nữ là từ 55 lên 60. Vậy thì vì sao chúng ta lại thu hẹp cái khoảng cách về tuổi nghỉ hưu này giữa nam và nữ? Cái việc đề xuất tăng tuổi nghỉ hưu mà nó như chúng ta đã đề xuất như trên thì nó làm giảm cái khoảng cách chênh lệch tuổi nghỉ hưu giữa nam và nữ. Trước đây thì chênh lệch là 5 tuổi, đúng không ạ? Thì bây giờ nếu mà chúng ta thực hiện hết cái lộ trình này thì cái chênh lệch giữa cái tuổi nghỉ hưu giữa nam và nữ chỉ còn là có 2 tuổi thôi. Thì cái điều này nó cũng thể hiện là nó cũng phù hợp với cái công ước CEDAW của Liên Hợp Quốc về chống mọi hình thức phân biệt đối xử đối với phụ nữ, và nó cũng phù hợp với cái luật bình đẳng giới. Thực tế thì cái tuổi thọ bình quân, nếu mà chúng ta thực hiện tuổi thọ bình quân của nữ và nam, thì nếu mà so sánh như vậy thì thông thường thì tuổi thọ bình quân của nữ thì thông thường bao giờ cũng cao hơn nam giới. Và cái thứ hai là xu hướng của các nước trên thế giới mà quy định cái tuổi nghỉ hưu khoảng cách có chênh lệch giữa nam và nữ giống như của Việt Nam ấy, thì xu hướng của các nước này là họ cũng đều có cái sự điều chỉnh để dần dần làm sao đảm bảo cái tuổi nghỉ hưu giữa nam và nữ nó không cách nhau quá xa. One of the reasons behind the Ministry of Labor, Invalids and Social Affairs decision to raise the retirement age is pressure to ensure the balance of the social insurance fund. After Vietnam finished building its social insurance law in 2014, the International Labour Organization, or ILO, warned that without any change in policy, by 2021, Vietnam's revenues from insurance will be equal to its total cost. The entire pension fund would be exhausted by 2034. In other words, Vietnam's male workers under the age of 40 and female workers under 35 years of age will not receive any pension after retirement. If the 2014 social insurance law is implemented, adjusting pensions, increasing the retirement age, limiting early retirement, it would be possible to balance the fund and keep this balance until 2067. Một trong những lý do được đưa ra cho việc tăng tuổi nghỉ hưu là để đảm bảo cân bằng quỹ bảo hiểm xã hội. Vậy thì xin ông cho biết là những nguyên nhân nào dẫn đến cái việc mất cân bằng quỹ bảo hiểm xã hội? Cái vấn đề đảm bảo cân đối quỹ bảo hiểm xã hội nó chỉ là một trong nhiều nguyên nhân mà dẫn đến việc chúng ta cần phải xem xét điều chỉnh tăng tuổi nghỉ hưu. Khi mà chúng ta xây dựng cái luật bảo hiểm xã hội năm 2014 đấy, thì đã có những cái dự báo, rất là nhiều các dự báo đều đưa ra một cái kết luận rằng là nếu mà chúng ta không thay đổi chính sách thì cái quỹ bảo hiểm xã hội của chúng ta là không có khả năng đảm bảo trong dài hạn. Và các cái nguyên nhân mà được đưa ra dẫn đến cái việc khả năng mất cân đối quỹ này thì nó có nhiều nguyên nhân. Nhưng mà cái nguyên nhân chủ yếu nhất nó đó là chúng ta cái không đảm bảo cái quan hệ giữa đóng và hưởng, tức là tỷ lệ hưởng lương hưu
của chúng ta thì cao hơn rất là nhiều so với cái tỷ lệ đóng. Chúng ta khi mà tính lương hưu thì chúng ta chỉ tính ở những cái năm cuối cùng trước khi nghỉ hưu đối với khu vực nhà nước đấy ạ. Thì những năm cuối này thì thường lại là có cái tỷ lệ mà có cái mức tiền lương nó cao nhất. Và một trong những nguyên nhân nữa đó là cái thời gian đóng bảo hiểm xã hội của chúng ta thì là cũng ngắn, do là cái tuổi nghỉ hưu thực tế bình quân của chúng ta nó thấp hơn, nó còn thấp hơn cái tuổi 55 và 60. Tức là bình thường thì chúng ta quy định là tuổi nghỉ hưu là 55 và 60, nhưng mà cái tuổi nghỉ hưu thực tế bình quân hiện nay của chúng ta ấy, thì nó chỉ khoảng độ 54,2 tuổi thôi. Cái việc này thì nó dẫn đến cái việc là cái thời gian đóng bảo hiểm xã hội là ngắn. Trong khi đó thì cái thời gian hưởng lương hưu thì lại ngày càng dài hơn, do là tuổi thọ bình quân của chúng ta ngày càng tăng. Ngoài các cái nguyên nhân nêu trên thì nó cũng còn có các cái nguyên nhân khác, như là cái việc là tính tuân thủ pháp luật của chúng ta nó còn chưa cao, nó dẫn đến cái tình trạng nợ đóng, chậm đóng bảo hiểm xã hội, hoặc là cái vấn đề về hiệu quả của đầu tư quỹ bảo hiểm xã hội của chúng ta cái giai đoạn qua thì cũng chưa thật sự là hiệu quả. Để giải quyết được cái vấn đề mà cân đối quỹ bảo hiểm xã hội thì nó phải là thực hiện đồng bộ nhiều các cái giải pháp. Trong đó cái việc mà tăng tuổi nghỉ hưu nó chỉ là một giải pháp thôi. Khi mà chúng tôi xây dựng cái luật bảo hiểm xã hội năm 2014 với cái lộ trình mà tăng tuổi nghỉ hưu lên 60 và 62 thì dự báo là nếu mà chúng ta chỉ thực hiện một cái giải pháp tăng tuổi thì cái quỹ của chúng ta nó cũng chỉ kéo dài được thêm khoảng độ từ 7 đến 10 năm thôi, chứ nó cũng không giải quyết được một cái tăng tuổi nghỉ hưu, nó cũng không thể giải quyết được cái vấn đề cân đối quỹ. The most obvious impact of raising the age of retirement is taking pressure off the social insurance fund because the number of people receiving the pension decreases as the labor force increases. In addition, experts have said raising the retirement age will have a positive impact on the economy if the authorities implement a suitable roadmap. Each % increase in the age of the workforce will create a 0.068% increase in Vietnam's GDP. Một phần những cái người mà đến cái độ tuổi về hưu rồi nhưng họ vẫn còn có nhiều cái tâm huyết, họ nhất là các cái đối tượng mà quản lý thì họ được đào tạo thật, họ ra trường họ có một cái quá trình quản lý tốt, có nhiều cái kinh nghiệm. Bây giờ mà các cái đối tượng đó mà cho họ nghỉ thì tôi thấy cũng rất là lãng phí, bởi vì là vẫn còn tập trung nhiều trí tuệ, đấy là một nguồn tài nguyên trí tuệ của ta. Nếu mà ta có lộ trình tốt và cái người mà được kéo dài tuổi hưu là tập trung vào cái lao động chất xám, cái lao động mà có sáng tạo, lao động trình độ cao, lao động quản lý, thì là nó thúc đẩy cái tăng trưởng kinh tế. Mà thúc đẩy tăng trưởng kinh tế tức là nó sẽ thúc đẩy tăng trưởng việc làm. In contrast, as soon as the proposal to raise the retirement age was announced, many people start to worry that job opportunities for young people will decrease. According to the General Statistics Office, the unemployment rate among youngsters aged from 15 to 24 was around 6.47% in the first quarter of 2016, and the figure for those above 25 was 1.27%. Cái tỷ lệ thất nghiệp không chỉ là cái lao động giản đơn mà ngay cả cái lao động quá học, tức là lao động qua đào tạo, thậm chí là đại học, thạc sĩ mà vẫn thất nghiệp. Cái năm quý 1 năm 2016 là đến 225.000 người. Thế thì trước kéo dài tuổi nghỉ hưu thì đã có thất nghiệp rất lớn như vậy. Thì của thanh niên ấy, nếu mà ta kéo dài tuổi nghỉ hưu thì cái cơ hội việc làm của thanh niên là sẽ giảm, là chắc chắn. Tuy nhiên trong dài hạn thì tôi vẫn nói là nó phụ thuộc vào cái tốc độ tăng trưởng việc làm hàng năm. Có những ý kiến cho rằng Việt Nam hiện nay đang ở trong giai đoạn dân số vàng. Vậy thì cái việc tăng tuổi nghỉ hưu vào lúc này có phải là quá sớm hay không? Bởi vì nó có thể sẽ dẫn đến việc hạn chế cơ hội việc làm cho những người trẻ hơn đang ở trong độ tuổi lao động. Đúng là xét về ngắn hạn và xét ở cấp độ từng doanh nghiệp thì là một người nghỉ hưu thì tức là chúng ta có thêm một cái chỗ trống việc làm để cho cơ hội cho những người lao động trẻ, đúng không ạ? Nếu mà xét ở cấp độ từng doanh nghiệp một thì nó là như vậy. Nhưng nếu mà chúng ta xét ở trên tổng thể của cả thị trường lao động thì nó không hẳn là như vậy. Bởi vì sao? Bởi vì thực tế là rất nhiều người nghỉ hưu của chúng ta sau khi nghỉ hưu thì họ vẫn tiếp tục tham gia vào thị trường lao động.
Và như vậy thì nếu mà xét tổng thể trên thị trường lao động thì không phải là cứ một người nghỉ hưu là thị trường lao động có một chỗ trống việc làm cho người lao động trẻ. Tuy nhiên thì để mà nó giảm đến mức tối đa cái tác động của cái tăng tuổi nghỉ hưu đến cái cơ hội việc làm của các lao động trẻ thì chúng ta cũng cần thiết phải có cái lộ trình tăng tuổi nghỉ hưu nó hợp lý như chúng ta đã đề xuất. Chúng ta không thực hiện tăng ngay tuổi nghỉ hưu từ 60 lên 62 hoặc là từ 55 tuổi lên 60 tuổi, mà chúng ta sẽ thực hiện tăng là mỗi năm chúng ta chỉ tăng từ 3 hoặc 4 tháng tuổi thôi. Có những cái nghiên cứu kể cả quốc tế cũng như là có nghiên cứu ở Việt Nam mình thì họ đưa ra rằng nếu mà xét trong dài hạn thì cái việc tăng tuổi nghỉ hưu nó không những là không ảnh hưởng đến cái vấn đề việc làm của lao động mà nó còn kích thích cái việc làm cho lao động và nó giúp cho cái việc mà tăng trưởng kinh tế. Tôi chỉ ví dụ nếu mà xét trong dài hạn thì ví dụ một người mà nếu mà người ta có trình độ, người ta có kinh nghiệm mà giữ người ta ở lại làm việc thì có khi người ta còn tạo cơ hội cho sản sinh ra nhiều cái việc hơn cho lao động trẻ. Ví dụ như là một bác sĩ giỏi khi mà người ta ở lại người ta làm việc thì người ta sẽ thu hút được nhiều cái bệnh nhân đến khám hơn. Và để đáp ứng được cái này thì nó sẽ cần thêm, ví dụ như thêm bảo vệ, thêm y tá, tức là họ còn tạo thêm nhiều việc làm cho những cái người lao động khác. Có rất nhiều ý kiến cho rằng việc tăng tuổi nghỉ hưu cần phải được điều chỉnh tùy theo từng lĩnh vực lao động. Vậy thì cụ thể là cái đề xuất mới này sẽ tăng tuổi nghỉ hưu ở những lĩnh vực nào và không tăng tuổi nghỉ hưu ở những lĩnh vực nào? Chúng ta cũng không thực hiện tăng đồng loạt đối với tất cả các nhóm đối tượng, mà chúng ta sẽ thực hiện tăng, ví dụ như là tăng đối với cán bộ công chức viên chức thì tăng trước, thực hiện cũng theo lộ trình và thực hiện từ năm 2020 thì bắt đầu tăng đối với nhóm cán bộ công chức viên chức. Sau đó thì chúng ta sẽ thực hiện đối với nhóm người lao động trong các doanh nghiệp, sẽ bắt đầu thực hiện cái lộ trình tăng từ 2025 trở đi chẳng hạn. Còn đối với người lao động mà làm các cái công việc nặng nhọc độc hại nguy hiểm, ví dụ như là công nhân may công nghiệp, ví dụ như công nhân chế biến thủy sản, công nhân cạo mủ cao su hoặc là than treo hầm lò, thì những cái nhóm mà nặng nhọc độc hại này hay là những cái người mà bị suy giảm khả năng lao động, tức là những người mà sức khỏe yếu, suy giảm từ 61% trở lên thì chúng ta sẽ không thực hiện tăng đối với các nhóm đối tượng này, mà tuổi nghỉ hưu của nhóm đối tượng này vẫn được nghỉ hưu trước tuổi. Experts divide countries into three groups with three distinctive regulations on the age of retirement. First, there are those countries with an aging population that are highly developed. They tend to have high employment growth. Those countries usually have a retirement age of around 65 to 67. Tuổi nghỉ hưu thì tôi thấy là người ta lại không đặt ra một cái căng thẳng như là ở một số nước, ví dụ như ở Việt Nam. Những cái nước mà nó đông cái dân số già đấy, dân số già tức là cái người thiếu lao động thì người ta vẫn phải tiếp tục làm việc. The second group is developing countries that are developing quickly. Their population is getting old and the retirement age is often increased to 65. The third group is developing countries that have a low level of development. These countries have abundant workers, so they regulate the age of retirement at around 60, but they are still starting to raise it to 62 or 63. Thế thì ta đang ở cái nhóm thứ ba. Nhóm mà chúng ta muốn kéo dài cái tuổi hưu thì chúng ta phải có lộ trình để cho nó phù hợp. Và theo xu hướng là dần dần là kéo dài tuổi hưu ra đến lúc nào ta đạt trình độ phát triển. Experts know that raising the retirement age is a significant and sensitive issue as it affects millions of workers. It depends on the socio-economic situation, employment growth, and the social insurance fund. The roadmap for lifting the age for retirement may last from 10 to 15 years. France is raising the age of retirement from 60 to 67 between 2011 to 2023. The US currently has a retirement age of 65, and each year it will increase that limit by 2 months until it reaches 67. Từ 2021 trở đi thì tốc độ già hóa dân số sẽ nhanh hơn. Và tôi cho là nếu một cái khả thi là chúng ta bắt đầu từ năm 2021 trở đi, nhưng mà cũng không phải cho tất cả. Mà cái nhóm đầu tiên chúng ta có thể áp dụng được là cái nhóm tăng tuổi nghỉ hưu cho cái số lao động trình độ cao ở khu vực hành chính nhà nước, rồi khu vực sự nghiệp công. Và thậm chí trong doanh nghiệp thì cũng chỉ là đối tượng là lao động quản lý, lao động kỹ thuật trình độ cao, nhất là những cái doanh nghiệp mà áp dụng công nghệ cao.
Trong quá trình xây dựng cái đề xuất tăng tuổi nghỉ hưu thì chúng ta đã có tham khảo những cái kinh nghiệm từ các quốc gia nào và cụ thể là những kinh nghiệm đó là như thế nào? Về kinh nghiệm của quốc tế liên quan đến vấn đề điều chỉnh tuổi nghỉ hưu ấy, thì xu hướng của các nước là để ứng phó với vấn đề mà già hóa dân số thì các nước đều hướng đến là xem xét cái việc điều chỉnh cái tuổi nghỉ hưu. Thông thường thì của các nước thì có rất là nhiều nước mà thực hiện cái việc mà điều chỉnh tăng tuổi nghỉ hưu. Các cái nước phát triển như là Mỹ, Pháp thì họ cũng đều thực hiện cái lộ trình tăng tuổi nghỉ hưu. Các nước này thì họ cũng chỉ mỗi một năm họ cũng chỉ tăng thêm từ 2 tháng cho đến 3 tháng, 4 tháng tuổi thôi. Cái nước nó cũng tương đối giống Việt Nam trong cái vấn đề già hóa dân số, tức là Nhật Bản chẳng hạn, thì Nhật Bản cũng đã có cái lộ trình mà tăng cái tuổi nghỉ hưu từ 65 lên 67 và họ cũng thực hiện cái lộ trình. Các nước thì thông thường để thực hiện điều chỉnh cái tuổi nghỉ hưu này thì cái lộ trình của họ thông thường cũng phải mất là có những nước thì mất 10 năm để thực hiện hết lộ trình, có những nước 15 năm, có những nước là phải 20-30 năm người ta mới thực hiện hết cái lộ trình tăng tuổi là lên được 5 tuổi hoặc là lên 2 tuổi, tương tự như Việt Nam đấy. Có những ý kiến cho rằng những nước như Nhật Bản thì hiện nay đang ở trong giai đoạn dân số già, còn Việt Nam thì đang ở trong giai đoạn dân số vàng. Vậy thì việc tăng tuổi nghỉ hưu vào lúc này có phải là quá sớm hay không? Đúng là Việt Nam của chúng ta thì đang trong cái giai đoạn là dân số vàng. Chúng ta bước vào thời kỳ dân số vàng từ năm 2007 là Việt Nam đã bước sang cái giai đoạn là dân số vàng. Tuy nhiên thì đồng thời với việc mà chúng ta chuyển thành dân số vàng thì bắt đầu từ năm 2011 là chúng ta đã bắt đầu sang cái giai đoạn già hóa dân số. Và Việt Nam thì cái thời gian mà để chuyển từ cái giai đoạn già hóa dân số sang giai đoạn dân số già của Việt Nam là ngắn hơn rất là nhiều so với các nước. Những nước phát triển, ví dụ như là Mỹ hoặc Canada thì họ phải mất đến 50 năm, 60 năm để cho cái giai đoạn chuyển từ là giai đoạn già hóa dân số sang giai đoạn là dân số già. Nhưng mà ở Việt Nam thì giống Nhật Bản, là cái giai đoạn mà chuyển này nó rất là ngắn. Nhật Bản thì họ chỉ mất 26 năm là để chuyển từ giai đoạn già hóa dân số sang cái giai đoạn dân số già. Và Việt Nam mình thì còn ngắn hơn, Việt Nam mình chỉ mất khoảng từ 17 cho đến 20 năm là chúng ta sẽ chuyển sang cái giai đoạn là từ giai đoạn là già hóa dân số sang giai đoạn dân số già. Do vậy mà việc có nhiều người nhận định là vậy thì chúng ta tăng tuổi như vậy là có quá sớm hay không? Thì tôi cho rằng là ở cái Việt Nam chúng ta với cái tốc độ già hóa như của Việt Nam thì không phải là quá sớm. Bởi vì chúng ta bây giờ chúng ta thực hiện cái việc tăng tuổi nghỉ hưu thì chúng ta sẽ có nhiều cái lựa chọn cho cái việc mà lộ trình của chúng ta nó giãn cái lộ trình nó dài ra để nó giảm cái tác động đến cái vấn đề thị trường lao động. Vâng, một lần nữa xin cảm ơn ông đã tham gia cuộc trao đổi này của Đài Truyền hình Việt Nam. There are concerns about the employment opportunities for young people when Vietnam leaves the retirement age. However, a study by the Institute of Labor Science and Social Affairs and researchers has pointed out that theoretically, lifting the retirement age will increase GDP and contribute to economic development. These, in turn, will increase total employment demand, and workers will have a better chance of finding jobs. There remain different opinions towards the proposal, and the National Assembly is scheduled to discuss approval of the draft labor code next year. We will keep you updated on that. But for now, that also wraps up this edition of BizLine. Thank you very much for watching. You can always rewatch our program at vtv4.vn or youtube.com/vtv4go. From our team in Hanoi, until next time.